Xin chào các bạn quay trở lại với channel của mình, tên là Hân. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập bài tập full body nhé. Các bạn sẵn sàng chưa? Bắt đầu thôi. Động tác đầu tiên thì các bạn sẽ chạy lên cơ mình nhé. Cái này thì khá quen thuộc với các bạn rồi, nhưng mà các bạn nhớ là đều và siết cái bụng nhé các bạn. Thôi. Xong thì các bạn cảm thấy rất là mỏi vùng cơ ở đây và đây, đúng không các bạn? Chúng ta cùng đến với động tác tiếp theo là side plank nhé. Ở động tác này thì người tay của chúng ta sẽ vuông góc với mặt sàn, người của chúng ta sẽ nằm trên một mặt phẳng như vậy nhé các bạn. Mình chọn dễ thì các bạn sẽ để một chân trước và một chân sau, lưng và một người lên như vậy nhé. Các bạn sẽ nên siết phần hông và nâng phần hông của chúng ta cao nhé. Đây là luyện chọn dễ. Lựa chọn khó thì các bạn sẽ chồng hai chân lên với nhau và bộ lực của phần cơ mông và phần hông. Đây là bộ thân người lên. Tương tự như bên này thì các bạn sẽ có hai luyện chọn dễ và luyện chọn khó. Đến với động tác thứ ba nha các bạn. Động tác này thì các bạn sẽ quỳ số 2 và phần gối của chúng ta sẽ song song với 2/3 nhé. Sau đó các bạn sẽ nghiêng qua một bên, hít vào thì bắt đầu và thở ra.
nghiêng qua một bên như vậy nhé. Rồi chúng ta sẽ đặt cái bộ phận và các bạn sẽ cảm thấy eo bên này rất là căng nhé. Tương tự như vậy ở bên. Ở động tác này thì các bạn làm tương tự như là plank nhé. 2 thì tay mình sẽ ta chuyển xuống. Đến với động tác tiếp theo nhé. Ở động tác này thì các bạn sẽ nằm xuống mặt thẳng. Phần lưng của các bạn thì sẽ được ấn toàn bộ xuống mặt thẳng như các bạn. Sau đó thì các bạn sẽ tắt hai chân của chúng ta vào bàn vai. Sau đó dùng lực cơ bụng, các bạn siết cơ bụng, sau đó dùng lực cơ bụng. Sau đó di chuyển qua lại. Sao cho ngón chân của các bạn chạm vào ngón tay nhé. Cố lên nào. Từ từ với động tác tiếp theo đi các bạn. Động tác này sẽ cực kỳ tốt cho phần cơ mông của chúng ta. Các bạn chống hai tay xuống, hai đầu gối của chúng ta sẽ vuông góc với mặt sàn, rộng bằng hai vai.